Tích Ngài Đại Đức Sivali, soạn giả, Tỳ Khưu Hộ Pháp. Lời nói đầu. Ngài Đại Đức Sivali là bậc thánh đại thanh văn đệ tử có tài lộc bậc nhất trong hàng thanh văn đệ tử của Đức Phật Gautama. Tiền kiếp của Ngài Đại Đức Sivali là cận sự nam trong gia đình giàu có trong kinh thành Hamsavati. Một hôm, cận sự nam đến chùa nghe Đức Phật Padumuttara thuyết pháp. Khi ấy, Đức Phật tuyên dương một vị thánh đại thanh văn đệ tử có tài lộc bậc nhất trong hàng thanh văn đệ tử của Đức Phật. Cận sự nam, tiền kiếp của Ngài Đại Đức Sivali, thấy Ngài Đại trưởng lão ấy, liền phát sinh đại thiện tâm, có ý nguyện muốn trở thành bậc thánh đại thanh văn đệ tử, có tài lộc bậc nhất trong hàng thanh văn đệ tử của Đức Phật trong thời vị lai, như Ngài Đại trưởng lão ấy. Cận sự nam ấy đến hầu đảnh lễ Đức Phật Padumuttara, rồi kính thỉnh Đức Phật ngự đến tư gia cùng với chư Đại Đức Tỳ Khưu Tăng để tạo phước thiện bố thí suốt 7 ngày. Đến ngày thứ 7, cận sự nam cúng dường bộ y quý giá đến Đức Phật Padumuttara cùng chư Đại Đức Tỳ Khưu Tăng mỗi vị một bộ. Sau khi dâng các bộ y xong, cận sự nam ấy đến đảnh lễ Đức Phật, rồi ngồi một nơi hợp lẽ, kính bạch rằng: Kính bạch Đức Thế Tôn, phước thiện bố thí mà con đã tạo suốt 7 ngày qua, con không mong gì khác hơn là có ý nguyện muốn trở thành bậc thánh đại, thanh văn đệ tử, có tài lộc bậc nhất trong hàng thanh văn đệ tử của Đức Phật trong thời vị lai, như Ngài Đại Thanh Văn đệ tử hiện tại của Đức Thế Tôn. Đức Phật Padumuttara. 1. Dùng trí tuệ vị lai kiến minh thấy rõ, biết rõ nguyện vọng của cận sự nam này sẽ thành tựu trong kiếp vị lai. Nên Đức Phật thọ ký xác định thời gian rằng: Này chư tỳ khưu, kể từ kiếp trái đất này, sẽ trải qua 100.000 đại kiếp trái đất, cho đến kiếp trái đất gọi Bhadakapa có Đức Phật Gautama xuất hiện trên thế gian. Khi ấy, cận sự nam này sẽ sinh trong hoàng tộc, từ bỏ nhà đi xuất gia, rồi sẽ trở thành bậc thánh đại thanh văn đệ tử có tài lộc bậc nhất trong hàng thanh văn đệ tử của Đức Phật Gautama, như là bậc thánh đại thanh văn đệ tử hiện tại của Như Lai. Lắng nghe lời thọ ký của Đức Phật Padumuttara, cận sự nam tiền kiếp của Ngài Đại Đức Sivali vô cùng hoan hỷ, tạo mọi phước thiện bố thí. 4 thứ vật dụng đến Đức Phật cùng chư Đại Đức Tỳ Khưu Tăng đến trọn đời. Trong vòng tử sinh luân hồi, do đại thiện nghiệp cho quả tái sinh kiếp sau, khi thì sinh làm vị thiên nam cao quý trong cõi trời dục giới, khi thì sinh làm người cao quý trong cõi người, mỗi kiếp đều tinh tấn không ngừng bồi bổ 10 pháp hạnh ba la mật cho được đầy đủ. Đến thời kỳ Đức Phật Gautama xuất hiện trên thế gian, vị Bồ Tát Đại Thanh Văn Giác là hậu kiếp của cận sự nam trong thời kỳ Đức Phật Padumuttara đã thực hành đầy đủ trọn vẹn 10 pháp hạnh ba la mật và 5 pháp chủ: tín pháp chủ, tấn pháp chủ, niệm pháp chủ, định pháp chủ, tuệ pháp chủ, đầu thai kiếp chót vào lòng công chúa Supavasa của đức vua Kolia tại kinh thành Kolia. Công chúa Supavasa vốn là bậc thánh nhập lưu, có đức tin trong sạch, vững chắc nơi Tam Bảo, thường hộ độ Đức Phật Gautama. Từ khi công chúa Supavasa mang thai, thai nhi Sivali, do năng lực quả của đại thiện nghiệp bố thí của thai nhi, nên công chúa hưởng được quả báo từ sáng đến chiều, nhận nhiều lễ vật quý giá từ mọi nơi đem đến kính biếu lên công chúa Supavasa. Cho nên, mọi người trong hoàng tộc đều tán dương ca tụng công chúa Supavasa rằng tài lộc của công chúa Supavasa thật là kỳ diệu. Thật ra, công chúa Supavasa hưởng được tài lộc kỳ diệu là nhờ quả báo của đại thiện nghiệp bố thí của thai nhi Sivali nằm trong bụng của công chúa Supavasa suốt 7 năm, 7 tháng và 7 ngày mới sinh ra đời. Khi công tử Sivali sinh ra đời được 7 ngày, đến ngày thứ 7, Ngài Đại trưởng lão Sariputta đến hỏi chuyện công tử Sivali rằng: Này Sivali, con đã chịu đựng nỗi khổ ở trong lòng mẫu thân lâu như vậy. Nay con muốn xuất gia để giải thoát khổ hay không? Công tử Sivali bạch rằng: Kính bạch Ngài Đại trưởng lão, con muốn xuất gia để giải thoát khổ, nếu con được mẫu thân hoặc phụ thân cho phép. Biết công tử Sivali muốn xuất gia để giải thoát khổ, công chúa Supavasa vô cùng hoan hỷ đồng ý cho phép công tử Sivali đi xuất gia. Công chúa bạch với Ngài Đại trưởng lão rằng: Kính bạch Ngài Đại trưởng lão, con vô cùng hoan hỷ đồng ý cho phép hài nhi của con xuất gia để giải thoát khổ. Kính xin Ngài Đại trưởng lão có tâm từ tế độ hài nhi của con. Bạch Ngài. Ngài Đại trưởng lão Sariputta dẫn công tử Sivali trở về chùa. Khi làm lễ cạo tóc xuất gia, Ngài Đại trưởng lão là vị thầy tế độ truyền dạy công tử Sivali thực hành niệm Takapanchakakamathana, đó là Kesa, Loma, Nakha,
danta, taco, taco danta, naka, loma, kesa. Tóc, lông, móng, răng, da, da, răng, móng, lông, tóc, theo chiều thuận, theo chiều nghịch, có trí tuệ thấy rõ, biết rõ khổ đế. Ngài Đại trưởng lão Mahamoggallana là vị thầy cạo tóc. Trong khi đang cạo tóc, giới tử Sivali chứng ngộ chân lý tứ thánh đế, chứng đắc theo tuần tự từ nhập lưu thánh đạo, nhập lưu thánh quả, niết bàn, trở thành bậc thánh nhập lưu. Chứng đắc nhất lai thánh đạo, nhất lai thánh quả, niết bàn, trở thành bậc thánh nhất lai. Chứng đắc lai thánh đạo, bất lai thánh quả, niết bàn, trở thành bậc thánh bất lai. Cho đến chứng đắc A-la-hán thánh đạo, A-la-hán thánh quả, niết bàn, diệt tận được mọi tham ái, mọi phiền não không còn dư sót, trở thành bậc thánh A-la-hán cao thượng, cùng với tứ tuệ phân tích, lục thông, cha binya, đồng thời với lễ cạo tóc xong, không trước không sau. Như vậy, công tử Sivali kể từ khi tái sinh đầu thai kiếp, chót vào lòng mẫu thân Supavasa suốt 7 năm, 7 tháng và 7 ngày chịu khổ cùng cực mới sinh ra đời. Sau khi ra đời, đến ngày thứ 7 trở thành bậc thánh A-ra-hán cao thượng. Sau đó, ngài đại trưởng lão Sariputta là thầy tế độ làm lễ xuất gia trở thành Sadi cho giới tử Sivali. Kể từ ngày vị Sadi Sivali trở thành bậc thánh A-ra-hán cao thượng, hàng ngày chư thiên khắp mọi nơi, các hàng thí chủ thường tạo phước thiện bố thí cúng dường 4 thứ vật dụng đến cho ngài Đại Đức Sivali. Một, cùng chư tỳ khưu càng ngày càng đầy đủ, sung túc mà trước đây chưa từng có bao giờ. Quyển sách nhỏ tích ngài Đại Đức Sivali này trình bày tóm tắt về cuộc đời của ngài Đại Đức Sivali, là bậc thánh đại thanh văn đệ tử có tài lộc bậc nhất trong hàng thanh văn đệ tử của Đức Phật Gautama và quả báo của đại thiện nghiệp bố thí của ngài Đại Đức. Đặc biệt có ảnh hưởng tốt, an lạc đến chư tỳ khưu gần gũi thân cận với ngài Đại Đức nữa. Quyển sách nhỏ tích ngài Đại Đức Sivali này, bần sư đã cố gắng sưu tầm gom nhặt nhiều nguồn tài liệu từ trong Tam Tạng Pali, bộ chú giải Pali và các bộ sách khác liên quan đến ngài Đại Đức Sivali, chỉ được bấy nhiêu thôi. Tuy bần sư cố gắng hết mình giảng giải để giúp cho quý độc giả tìm hiểu rõ về ngài Đại Đức Sivali, song vì khả năng có hạn nên chắc chắn không tránh khỏi những điều sơ sót, thậm chí còn có chỗ sai ngoài khả năng hiểu biết của bần sư. Để lần sau tái bản được hoàn thiện hơn, kính mong chư bậc thiện trí có tâm từ chỉ giáo, góp ý chân tình. Kính xin quý vị xem soạn phẩm này như là của chung mà mỗi người trong chúng ta, ai cũng có bổn phận đóng góp xây dựng để cho soạn phẩm này được hoàn hảo, hầu mong đem lại sự lợi ích chung, sự tiến hóa, sự an lạc cho phần đông chúng ta. Bần sư kính cẩn đón nhận những lời đóng góp phê bình xây dựng ấy của chư bậc thiện trí và kính xin quý vị ghi nhận nơi đây lòng chân thành biết ơn sâu sắc của bần sư. Quyển sách nhỏ tích ngài Đại Đức Sivali này được hoàn thành do nhờ nhiều người giúp đỡ như là Dhammavara Samanera xem kỹ bản thảo, Dhammananda Upasika đã tận tâm xem kỹ lại bản thảo, dàn trang in thành quyển sách nhỏ làm món quà pháp thí đến quý độc giả. Nhân dịp này, con là Dhammarakkhita Bhikkhu, tỳ khưu hộ pháp, thành kính dâng phần pháp thí thanh cao này đến ngài Đại trưởng lão hộ tông Vamsarakkhita Mahathera là sư phụ của con, đồng thời kính dâng đến ngài Đại trưởng lão Thiện Luật, ngài Đại trưởng lão Bửu Trơn, ngài Đại trưởng lão Giới Nghiêm, ngài trưởng lão Hộ Giác chùa Từ Quang, ngài trưởng lão Hộ Nhẫn chùa Thiền Lâm, Huế. Cùng chư đại trưởng lão đã dày công đem Phật giáo Nguyên Thủy, Theravada về truyền bá trên quê hương Việt Nam thân yêu. Và xin kính dâng phần phước thiện thanh cao này đến chư đại trưởng lão ở nước Thái Lan, nước Myanmar, Miến Điện đã có công dạy dỗ con về pháp học và pháp hành. Con kính mong quý ngài hoan hỷ. Idano Nyatinam Hotu, Sukita Hontu Nyatayo. Phước thiện pháp thí thanh cao này xin hồi hướng đến tất cả bà con thân quyến của chúng con từ kiếp hiện tại cho đến vô lượng kiếp trong quá khứ. Mong quý vị hoan hỷ nhận phần phước thiện thanh cao này để thoát khỏi cảnh khổ, được an lạc lâu dài. Ima punyabagam mata pitu akariyanyati, mita nain seva, sesasabasata nain kadema, sabepi punyapatim ladana sukita hontu, dukha mukantu sabata. Chúng con thành tâm hồi hướng, chia phần phước thiện pháp thí thanh cao này đến ông bà, cha mẹ, thầy tổ, thân quyến, bạn hữu cùng tất cả chúng sinh từ cõi địa ngục, Asura, ngạ quỷ, súc sinh, nhân loại, chư thiên trong các cõi trời dục giới. Xin tất cả quý vị hoan hỷ nhận phần phước thiện pháp thí thanh cao này. Mong quý vị thoát khỏi mọi cảnh khổ,
hưởng được mọi sự an lạc lâu dài trong khắp mọi nơi. Idam me hamadanam asavakayava ham hotu. Phước thiện pháp thí thanh cao này của mỗi người chúng con, xin làm duyên lành dẫn dắt mỗi người chúng con đến chứng đắc A-ra-hán thánh đạo, A-ra-hán thánh quả, Niết Bàn, diệt tận được mọi phiền não trầm luân, giải thoát khổ tử sinh luân hồi trong ba giới bốn loài. Nếu mỗi người trong chúng con chưa diệt tận được mọi phiền não trầm luân, chưa giải thoát khổ sinh, vẫn còn tử sinh luân hồi, thì do năng lực phước thiện pháp thí thanh cao này, ngăn cản mọi ác nghiệp, không có cơ hội cho quả tái sinh trong bốn cõi ác giới. Và cũng do năng lực phước thiện pháp thí thanh cao này chỉ hỗ trợ đại thiện nghiệp cho quả tái sinh trong 7 cõi thiện dục giới mà thôi. Được sinh kiếp nào, mỗi người trong chúng con đều là người có chánh kiến, có đức tin trong sạch nơi Tam Bảo, tin nghiệp và quả của nghiệp, có duyên lành được gần gũi thân cận với bậc thiện trí, lắng nghe chánh pháp của bậc thiện trí, có đức tin trong sạch nơi bậc thiện trí, cố gắng tinh tấn thực hành theo lời giáo huấn của bậc thiện trí, không ngừng tạo các pháp hạnh ba la mật cho sớm được đầy đủ trọn vẹn, để mong sớm chứng ngộ chân lý tứ thánh đế, mong chứng đắc bốn thánh đạo, bốn thánh quả, Niết Bàn, trở thành bậc thánh A-ra-hán. Trong kiếp tử sinh luân hồi, mỗi khi chúng con được nghe tin lành, Đức Phật, Đức Pháp, Đức Tăng Ngự nơi nào, dù gần dù xa, chúng con cũng liền phát sinh đại thiện tâm hỷ lạc, có đức tin trong sạch nơi Đức Phật, Đức Pháp, Đức Tăng, quyết tâm tìm đến nơi ấy để hầu đảnh lễ Đức Phật, hoặc chư thánh thanh văn đệ tử của Đức Phật, lắng nghe chánh pháp, cố gắng tinh tấn thực hành theo chánh pháp của Đức Phật, để mong chứng ngộ chân lý tứ thánh đế, chứng đắc bốn thánh đạo, bốn thánh quả, Niết Bàn, trở thành bậc thánh A-ra-hán, sẽ tịch diệt Niết Bàn, giải thoát khổ tử sinh luân hồi trong tam giới. Này, chúng con hết lòng thành kính thọ phép quy y Tam Bảo và thành tâm hộ trì Tam Bảo cho đến trọn đời, trọn kiếp. Do nhờ năng lực phước thiện pháp thí thanh cao này, mong cho mỗi người chúng con luôn luôn có duyên lành, tạo được nhân tốt sâu sắc trong Phật giáo. Do nhờ năng lực phước thiện pháp thí thanh cao này theo hỗ trợ, nhắc nhở mỗi người chúng con trong mỗi kiếp, dù có được thành tựu quả báo ở cõi người Sapati, hưởng được mọi sự an lạc như thế nào cũng không đắm say trong cõi người. Hoặc dù có được thành tựu quả báo ở cõi trời Apati, hưởng được mọi sự an lạc như thế nào cũng không đắm say trong cõi trời. Thật ra, mục đích cứu cánh cao cả của mỗi người chúng con chỉ có mong sớm được thành tựu quả báo chứng ngộ Niết Bàn mà thôi, để mong giải thoát khổ tử sinh luân hồi trong tam giới. Ichitam patitam amham kipameva sami jhatu. Điều mong ước, ý nguyện của chúng con mong cầu sớm được thành tựu như ý.